Còn đây thì là cái mặt mình, còn đây là tay của mình. Thương không mọi người? Nâng được lên bởi vì vẫn còn mình phải lấy cái tay. Ui, ui, cảm giác kinh dã man ấy, kiểu như mình không thể nào mà tưởng tượng được cái tay này nó không còn là của mình nữa ấy. Kiểu nó lăn ghê. Khi nào mà các bạn bị ấy, thì các bạn mới sẽ hiểu rằng là cái giá trị của cái tay của bạn, giá trị của tất cả những cái phần của cơ thể các bạn. Hello, bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Chi Chu YouTube channel. Ngày hôm nay là một cái video khá là đặc biệt, các bạn thấy tay mình đúng không? Thì đầu tiên cho mình gửi lời cảm ơn đến tất cả các bạn đã quan tâm, đã gửi lời chúc mình mong vô khỏe, rồi các bạn đã hỏi thăm quan tâm đến mình thì các bạn hãy yên tâm. Chỉ một thời gian nữa thôi, chắc là tuần sau thôi là mình sẽ trở lại cuộc sống bình thường với một cái tay bình thường giống như mọi người khác, chứ không phải là một năm nay luôn luôn đau tay. Nếu như mà các bạn theo dõi các cái social media của mình từ lâu ấy, Instagram hay là Facebook thì đều biết rằng là mình một năm nay rồi mình bị tay hoài mình cứ bị đau hoài mà đi chữa khắp nơi mà không biết là lý do vì sao mà không thể nào mà chữa được. Thì gần đây ấy thì mình mới đi đến được một người bạn giới thiệu một cái bác sĩ chuyên khoa về tay, tức là bác ấy chỉ tất cả những cái bệnh về tay ấy là bác ấy sẽ làm cái việc này. Bác ấy là người khám xét, thì bác ấy gặp mình sau khi mà khám bệnh cho mình thì các bạn bảo là bác ấy quyết định là bác ấy mổ cho mình, bởi vì là khi mà đã chữa rất nhiều cách rồi mà không khỏi thì bắt buộc phải đến đoạn mổ, tức là kiểu như là ca này khó quá phải mổ. Thế nhưng mà bác ấy giải thích với mình là mổ đơn giản lắm, chỉ kiểu rạch ra một tí thôi, khoảng phải sẹo khoảng có một phân thế này thôi, xong rồi nói chung là bác ấy tả rất là đơn giản, và chỉ mấy ngày sau nữa, một tuần sau là mình có thể cử động lại bình thường, rồi là làm tất cả mọi thứ bình thường, sống lại cuộc sống bình thường. Các bạn có biết không, một năm trời mà cứ đèo đẵng suốt ngày đau tay, không làm được việc gì, mình không xách được nặng, mình không làm được bất kỳ việc gì ấy. Có những đợt đó mình còn đau quá, mình còn không nhấc được thìa để mình ăn cơm ấy các bạn. Thì nghe cái câu này nghe nó ok, làm luôn, chơi luôn, mổ ngay ngày mai đi bác ạ. Nhưng mà bác bảo là không, phải đợi. Thế là bắt đầu mình phải chờ để có được một cái hẹn, bởi vì thực ra nếu như mà các bạn sống ở châu Âu thì các bạn cũng biết rằng là để tất cả bên này mọi thứ đều là phải lấy hẹn rất là lâu các thứ. Thứ nhất là những cái bác sĩ mà bác sĩ giỏi ấy, thì ngoài cái việc mà các bạn phải trả rất nhiều tiền, thì cái việc mà để có được một cái hẹn với bác ấy không phải đơn giản thế nào, phải giới thiệu người này kia. Ui rồi, nói chung mình nghĩ là Việt Nam cũng tương tự như thế. Thì mình nói qua về câu chuyện tiền ấy, thì để chia sẻ với những bạn mà đang sống tại châu Âu, và nhất là các bạn đang sống ở Pháp mà có ý định mổ trong tương lai. Chả ai có ý định mổ cả, nhưng mà ý là chẳng may mà phải mổ trong tương lai ấy, thì có thể biết hơn một chút ấy, thì là bình thường ấy thì các bạn được bảo hiểm hầu như là ở Pháp, ở Anh thì mình biết là miễn phí hoàn toàn nhé. Nhưng mà phải là bệnh viện công lập. Bên Pháp này cũng thế, bệnh viện tư thì được ở bên Pháp thì tốt hơn chút, là bởi vì bệnh viện tư các bạn sẽ được miễn phí một phần, không phải được giảm miễn phí một phần. Còn ở bên Anh là chỉ có bệnh viện tư công thôi, còn bệnh viện tư là bạn phải trả 100%. Hay là ở các nước khác châu Âu thì mình nghĩ là cũng sẽ tương tự như thế. Bên Ý cũng hơi giống bên Pháp một chút, là các bạn có thể đến gặp bác sĩ và được bảo hiểm y tế của nhà nước miễn đến 70%, tức là trả lại cho bạn 70%. Còn lại cái số tiền còn lại ấy thì sẽ là do bạn và cái bảo hiểm y tế của bạn, bảo hiểm y tế riêng của bạn, cá nhân của bạn chi trả. Thì đấy là cái mặt đầu tiên mà mình cũng muốn chia sẻ với các bạn, là nếu như các bạn muốn tất cả mọi thứ đều miễn phí thì bạn phải đi bệnh viện công, phải đi theo đúng theo cái quy trình của họ, tức là phải đi khám bác sĩ. Đầu tiên là bác sĩ generalist, là bác sĩ gọi là bác sĩ đa khoa, xong sau đó thì bạn mới chuyển sang bác sĩ chuyên khoa, rồi này kia các thứ tinh, rồi bắt đầu mới nhập viện rồi kia. Mình thì lúc đầu mình cũng làm như thế, nhưng mà vì quá lâu và để mà những cái bệnh mà nó khá là đặc biệt ấy, thì không phải lúc nào bạn cũng đi được cái bác sĩ bệnh viện bình thường mà có thể chữa được ngay hay là làm được mọi thứ ngay, mà nó rất là lâu. Mình thì nó có không phải là cả cái mùa hè là nó đã khỏi rồi nhá, nó đã khỏi rồi. Thế xong rồi là cái bệnh này thì mình cũng nói qua luôn, nó là một cái bệnh mà rất là, nó giống như kiểu bệnh viêm gân và nó bị cái quá đi ấy, thì rất là hay gặp ở những cái người mà bị người phụ nữ nội trợ, hay là phụ nữ có bầu, có con nhỏ, nuôi con nhỏ. Mình thì không hề ở trong hai trường hợp đấy, mình không làm nội trợ và mình cũng không có con nhỏ, mà không hiểu tại sao mình bị rồi, mình phải chịu chứ biết làm sao được rồi. Thế thì khi mà mình đi chữa từ khắp nơi thì không được ấy, thì cuối cùng mình bắt buộc mình phải di chuyển sang cái hướng đi gặp những cái bác sĩ giỏi, họ chỉ cho mình là phải làm này kia. Thế thì như thế thì bản thân mình đã break cái thủ tục đấy rồi, thành ra là mình sẽ không được bảo hiểm một tí nào cả. Mình nghĩ rằng mình sẽ được chi trả một phần thôi, chi trả cái phần ví dụ như là khi mà các bạn phải trả tiền
cho bác sĩ chính này, bác sĩ mổ này, rồi bác sĩ gây mê này, rồi bệnh viện, trả tiền cho bệnh viện cho cái kiểu như sử dụng cái san, cái phòng mổ của bệnh viện nữa. Thì thường ở đây là clinic chứ không phải bệnh viện, thì gọi là bệnh viện tư nhân. Bây giờ trong là thời Covid ý, thì cái thời này, dịch bệnh này thì những người mà rất là khổ luôn các bạn ạ. Ví dụ như bình thường các bạn đi mổ thì các bạn sẽ có người đưa đi, sẽ có người vào đi cùng để này kia thứng tinh. Nhưng mà vì là Covid ý, cho nên là các bạn không được, bạn phải đi một mình, không có người đi kèm luôn. Tức là kể cả đến cổng bệnh viện, đến cổng bệnh viện về ấy, thì hôm đấy mình đã đi một mình. Thì lúc đầu nó thật tâm lý của mình rất tốt, vì mình nghĩ rằng là chuyện nhỏ, giống kiểu như là người ta đã gây mê cái tay này của mình rồi, xong người ta cứ thế người ta mổ, mình chỉ cần nhắm mắt vào coi như không nghe gì. Mình còn mang cả nút tai nữa cơ, bởi vì mình sợ nghe thấy tiếng người ta làm những thứ bên cạnh. Tại vì lúc bắt đầu nhập viện rồi thì bác sĩ mới bảo là thì y tá mới mang cho mình một cái bộ áo xanh xanh choàng, xong bắt đầu kiểu như là bắt thay hết quần áo. Bắt đầu lúc này mình bắt đầu mới sợ mọi người ạ. Bởi vì lần trước khi mình đi mổ ấy thì là bạn bị gây mê toàn thân ấy, thì lúc đấy họ bắt mình mặc cái bộ đấy. Nhưng mà hôm nay mình biết là bác sĩ bảo là mổ đơn giản lắm đấy, thì kiểu bác sĩ giải thích rất đơn giản. Nhưng mà đến lúc mà thấy kiểu áo yếc các thứ, mình bắt đầu mình hoảng. Mình bảo chết cha rồi, khéo rồi, đại phẫu à, chết rồi. Mình người ta bảo tiểu phẫu mà sợ đại phẫu à. Mà hoang mang hơn nữa ấy là khi mà y tá mang một cái cáng to đùng đến, xong bảo nằm lên đây, ta chuyển mày xuống phòng gây mê. Ôi rồi lúc này bắt đầu mới hốt hoảng, vì nghĩ rằng là gây mê cái tay ấy, giống như các bạn đi xét nghiệm máu hay gì đấy thì họ gây mê, họ chỉ cần xoa xoa thôi, hoặc là tiêm cái mê ở đây như kiểu mình đi nhổ răng thì họ chỉ tiêm vào cái chỗ nào mà mình mổ thôi ấy. Đây thì mình nghĩ chỉ cần tiêm vào tay, sao phải nằm nhất như hoành tráng thế này rồi. Ôi rồi đi xuống đến phòng gây mê các bạn ạ, sợ dã man. Kiểu thấy khoảng tầm 10 cái giường nằm như thế, xong các bạn cứ nằm. Mình vừa thấy sợ, mình bởi vì là trông rất là ghê, xong bác sĩ đi ra đi vào kiểu dao dĩa loảng xoảng, ui nghe kinh phách. Xong rồi vừa vào đến một nơi thì mình thấy là ở giữa cái phòng có một cái tivi rất là to, cái màn hình rất là to, xong chiếu hình dolphin, hình con cá voi ấy. Thế xong cứ thấy bác sĩ đi ra đi vào, cứ hết bác lại ngó này, ôi con dolphin này đẹp quá, ôi con này đẹp quá, màu này đẹp quá. Mình bảo mẹ chết cha rồi, mình vào bệnh viện tâm thần à? Sao này, chứ kiểu thấy bác sĩ với cả bệnh nhân nằm ở dưới cứ như này, trông kiểu một cười lắm ấy. Thế cả chứ chết mẹ, không hiểu được cái chuyện gì xảy ra này. Thế xong lúc đấy bác sĩ gây mê của mình thì trước đấy có một câu chuyện rất là hài hước. Đấy là khi mà mình đi khám bác sĩ ở đây ấy, tức là khi bác khám cho mình thì nói chuyện xong lúc bác ấy thấy mình kiểu như là có đeo cái khẩu trang Louis Vuitton thì mới nói chuyện về Louis Vuitton. Thì bác ấy cũng là kiểu khách hàng thân thuộc của Louis Vuitton, cũng quen hết tất cả những cái nhân vật mà mình thường xuyên giao tiếp ở Louis Vuitton. Thế là hai bác cháu đã có câu chuyện rất là hay ho về lúc đấy rồi. Thế là vừa mới làm đấy, đội cái mũ trông rất kinh dị đấy, thì bác sĩ mới hỏi là Thí Thư khỏe không? Mình đây là lần đầu tiên mà mình thấy có một cái, trước giờ đi rất nhiều nơi rồi và gặp rất nhiều, ở đây gần 20 năm rồi thì cũng đi khám bác sĩ nhiều, ít khi có bác sĩ nào gọi tên mình được mà nhớ được tên mình. Bác thứ tinh xong rồi hỏi chuyện mình cũng bảo buồn cười. Thế sao mình chứ không khỏe tí nào, sao mày bảo tao là chỉ có tiêm vào tay một tí thôi, sao bây giờ thấy nằm ra như này trông kinh thế. Thế xong bác sĩ bảo chứ yên tâm, đơn giản lắm, chỉ nằm đây cho nó có lệ thôi chứ đơn giản lắm. Thế là mình bắt đầu yên tâm. Lúc sau thì các bạn biết là mình mổ tay bên phải, thì tự dưng có một bác y tá đến cầm tay bên trái của mình tiêm, bắt đầu vạch ra lấy gân các thứ tinh, nhầm lấy ven, lấy ven. Xong bắt đầu mình bảo ôi bình tĩnh, tao mổ tay bên phải, tại sao mày lại gây mê tay bên trái, mày có nhầm không? Thế là bác y tá bảo chứ không nhầm, yên tâm, cái này là cái khác, cái này là cái khác. Mình bảo chứ ôi vậy khác là như nào, mình vẫn chưa hiểu, bắt đầu tò mò cái gì. Sau hồi bác bảo chứ thế bây giờ như này, bây giờ mày có muốn thư giãn một tí không, chứ bây giờ ta thấy mày căng thẳng quá. Mà chứ không căng thẳng, nếu mà không đau thì không căng thẳng. Thế xong rồi bác sĩ bảo không đau một tí nào, thề hứa luôn. Nếu mà đau mua tặng ngay một cái khăn Louis Vuitton. Mình bảo chứ hợp lý, ok. Thế là bắt đầu mới nằm ra đấy một lúc, xong bắt đầu thấy bác sĩ mới hỏi là thế bây giờ nằm đây đợi để thư giãn một chút ấy, thì nằm đây đợi một chút xong rồi xem cá voi nhá. Từ phức lại xem cá voi nữa, chuyện gì xảy ra. Thế hôm nay tự dưng thấy bác y tá lúc nãy đi đến và tiêm một cái gì đấy vào tay mình, tay bên trái. Thề với các bạn là từ lúc đấy trở đi
mình đã dần dần hiểu ra là họ tiêm cái gì vào người mình. Bởi vì lúc đấy mình kiểu sâu high luôn, cười dã man rồi cười luôn, xong rồi kiểu cứ vui vui, xong cứ bắt đầu sao mà cá voi đẹp thế, sao mà cá voi đẹp thế, buồn cười lắm các bạn. Xong rồi mình nhớ là hôm đấy mình kiểu lúc đấy là mình cảm thấy chưa bao giờ happy. Nó thật, nhiều bạn sẽ nghĩ rằng là có thể là mình sẽ dùng nhiều, trước đây trẻ có thể dùng chất kích thích này kia, nhưng mình thật sự là chưa bao giờ đời mình chưa bao giờ sử dụng bất kỳ một chất kích thích nào. Thì mình nghĩ rằng là cái thứ mà các bạn ấy tiêm vào người mình để relax đấy thì chắc là các bạn cũng biết là cái gì rồi. Thì mình nghĩ vẫn rất là buồn cười. Tại vì lúc đấy thì mình không còn có cảm giác nữa, mình chỉ rất là vui thôi, rất là vui về phần nói chuyện, kể chuyện là rôm rả, nói chuyện ầm ĩ luôn cả mình. Không mình nhìn thấy gì, vì lúc đấy bác sĩ bảo nhắm mắt vào thì mình chỉ nhắm mắt vào. Mình vẫn thấy cá voi nha, vẫn thấy cá voi bay lượn khắp nơi nha. Nói chung rất là vui. Thế xong sau đấy đến lúc tự dưng một lúc sau thì thấy bác sĩ vỗ tay vào chân mình. Thế xong lúc đấy mình mới giơ chân lên, thì mình thấy là mình cử động được chân tay các thứ, mình nhìn thấy mình bảo là bác sĩ bảo là đi sang ngồi, có thể dịch sang cái giường bên cạnh được không? Mình làm sao tao dịch được, tao không nhìn thấy gì cả. Thế bác sĩ bảo mở mắt ra là thấy. Thế là mình mở mắt ra thì đúng là mình thấy tất cả mọi thứ. Và các bạn biết mình thấy cái gì không? Lúc này là mình chui vào một cái phòng, eo ơi kinh dị như trong phim các bạn, phòng mổ mà eo ơi hiện đại lắm. Xong rồi kiểu ôi hoành tráng, đèn điếc các thứ, dùng máy móc, eo ơi lúc này bắt đầu run. Lúc này bắt đầu kiểu nhưng mà vì lúc đấy là mình đang kiểu relaxation, thành ra là mình không có cảm giác kìa, mình chỉ buồn cười thôi. Sau lúc này mình cứ nghĩ mình cứ buồn cười mãi là mình đang bị các bác sĩ trêu ấy, kiểu vậy. Mình bảo chứ ôi trời ơi mình bị chôn rồi, trời ơi. Xong cứ cười vui vẻ, xong buồn cười lắm. Nhưng lúc mà mình bước sang, không bước được, nhưng mà mình kiểu dịch từ cái giường, từ cái băng can ấy, cái mà nó xe đẩy ấy, sang cái giường nằm mổ. Thì mình hỏi bác sĩ là xong rồi hả, ta mổ xong rồi hả? Bác sĩ bảo không, bây giờ mới bắt đầu. Đây là lúc mình cười to nhất chứ. Má cứ tưởng là xong rồi, bây giờ mới bắt đầu là như thế nào. Xong mình không dám ngó sang cái tay bên phải này của mình biết là mình sắp sửa mổ cái tay bên phải, mình không dám nhìn nó luôn, mình sợ chết mà. Thế xong đến lúc bắt đầu mới thấy bác sĩ đẹp trai của mình đi vào. Bác sĩ đẹp trai thật. Đi vào xong bảo chứ mày ready chưa Thi Thu? Mình bảo chưa ready, không ready lắm, nhưng mà ok, ta không thấy gì cả, ta chỉ đang rất là buồn cười thôi. Thế lúc đấy mình cứ ngồi mình nói chuyện với cả, cứ nằm đấy thì mình cứ nói chuyện với cả y tá là ê lúc nãy tao nói cái gì đấy, tao cười cái gì đấy, tao nói kể chuyện gì kể lại cho tao nghe đi. Thế là mấy y tá cứ cười khặc bảo chứ không nói gì cả, tao chỉ thấy mày cười thôi. Thế xong mình mới hỏi bác sĩ là thế có thể nói cho tao biết là mày đã tiêm cái gì vào người tao không, bởi vì tao rất là vui. Bác sĩ à không nói được, cái này thì đây là bí mật nghề nghiệp, không thể nói được. Xong bắt đầu lúc đấy ở bên cạnh thì bắt đầu mình nghe thấy, nói thật là mình có nghe thấy tiếng dao nhưng mà không còn, mà mình không thấy gì ấy, nên là mình rất là kiểu relax luôn. Nói chung là cái tay này sẽ bị che một cái bạt thì mình không nhìn thấy chuyện gì xảy ra nữa thì nó đỡ sợ hơn ấy. Và họ giữ chặt cái tay mình bằng một cái khác, mà đến bây giờ thì đang bị tím, vẫn còn tím ở vòng cái chỗ vai này, bởi vì là họ phải giữ chặt, bởi vì sợ là mình dẫy ấy thì nó sẽ rung cái tay này của mình, thì họ sẽ là ảnh hưởng đến cái việc mổ họ, vì sau đấy mình không cảm thấy tay gì của mình nữa luôn. Lúc đấy thì rất là vui. Xong mổ xong thì bác sĩ hỏi là có ngồi dậy được không, thì mình bắt đầu mình bảo chứ ủa ngồi kiểu gì, bây giờ đầu óc vẫn còn thấy cá voi làm sao mà ngồi. Bác sĩ bảo đùa tí thử xem có ngồi được không, đùa tí thôi, thử xem thôi. Mình bảo chứ ủa, thế xong rồi bác sĩ đưa lên trên một cái phòng để nằm nghỉ. Thì cái lúc này ấy là cái lúc mà bắt đầu mình cảm thấy đầu óc mình như là nó lẫn lộn hai cái cảm giác, vừa buồn cười vì mình đang rất là vui vì kiểu cơ thể nó rất là retain ấy, rất là kiểu relax, nhưng mà mình cũng tự dưng lúc này mình là kiểu vừa khóc vừa cười luôn. Thì mình cảm thấy kiểu bắt đầu cái sự tủi thân nó mới trỗi lên, tại vì kiểu trời ơi mình đi một mình ở đây mình bây giờ tay mình cứ nghĩ rằng nó đơn giản như thế, bởi vì lúc mà mình nhìn thấy cái tay mình như này ấy thì mình kiểu thương ấy, thương bản thân dã man, xong thương tất cả mọi thứ, thương tay, thương cái thương cả cái bả vai của mình, thương cổ của mình nữa, vì mình phải đeo cái này đau luôn ấy, nó nặng mà. Thế xong mà các bạn có biết là khi mà các bạn không cảm giác được cái tay của mình như kiểu tay đi mượn, giống như kiểu tay giả, eo ghê lắm các bạn, cái kinh khủng luôn. Và lúc này là lúc mình bắt đầu mới đối diện với cái sự thật là mình vừa mới mổ xong và bây giờ mình phải dưỡng nó trong vòng
1 tuần đến 2 tuần. Và bây giờ mình sẽ không có được cái tay này để làm mọi thứ, tất cả mình phải làm thật sự là hoàn toàn bằng tay trái. Và mình đang một mình. Và ngoài cái chuyện một mình ra ấy, không phải một mình ở cái clinic này thì không sao, bởi vì bác sĩ y tá vẫn ở ngoài, vẫn là nhiều, nếu mà mình cần gì mình vẫn có thể gọi cho họ. Nhưng mà mình một mình bởi vì là mình đang ở nước ngoài một mình đang không ở gần ba mẹ mình, không gần gia đình của mình. Ở lúc đấy cảm thấy tủi thân kinh khủng các bạn, cảm thấy nó ôi má ơi, nói chung là cái cảm giác nó lẫn lộn. Thì mình biết rằng là khi mà các bạn tiêm những cái thứ đó vào người thì tất cả những cái gì, cái emotional của bạn nó đều trở nên maximum. Ví dụ như là bạn vui thì mình rất là vui, hoặc là bạn buồn thì vẫn rất là buồn. Thì cái cảm giác của mình lúc đấy là tủi thân tột độ luôn các bạn ạ. Thì các bạn xem cái video thì các bạn cũng thấy rằng là mình kiểu không kìm được ở những cái kiểu như là những cái cảm giác nó hơi tiêu cực một chút, hơi tủi thân một chút. Thế xong rồi lúc đấy mình bắt buộc mình phải gọi điện cho bạn mình để đến đón. Thì thực ra là mình cũng không nghĩ rằng là mình cần phải người đón. Với lúc đầu mình đi với tâm thế rất là ra xẻo một miếng rồi về kiểu thế. Ai dè nó trong nguyên một cục to đùng như này, không mặc được áo. Thì trước đấy thì mình cũng đã chuẩn bị, mình nghĩ rằng tay mình sẽ đau nên mình đã chuẩn bị nấu trước một nồi cháo để khi mà mình về cái mình có đồ ăn ngay. Rồi là có chuẩn bị trước đấy thì bác sĩ bao giờ cũng viết cho mình một cái đơn thuốc trước để mình uống. Thì mình đã đi mua trước đấy rồi, thì mình đã có sự chuẩn bị, nhưng mình không nghĩ rằng là nó lại phải là một sự chuẩn bị kỹ hơn như thế. Thì lúc đấy bạn mình đến đón thì bạn mình mắng mình tại sao mình không nói gì. Và thì thực ra thì một phần bởi vì kể nói để làm cái gì, bởi vì là mình cũng không thể cho ai vào cùng với mình được ở trong bệnh viện. Mà có đến đón thì đấy, bây giờ mày đến mày đón tao ở đâu có sao đâu, bởi vì lúc đấy mình phải nằm phần mấy tiếng để hồi sức ấy, để cho nó ấy. Nhưng mà mình không cần, tức là cái mức độ của mình nó không nhất thiết phải nhập viện, bởi vì bên này họ rất là hạn chế nhập viện. Vì nhập viện thì sẽ rất là tốn chỗ, mà nhất là trong cái thời Covid như này thì không ai nhập viện vì chỉ vì một cái tai mổ cả. Thì câu chuyện nó dừng lại ở đấy. Khi mà mình về đến nhà thì mình kiểu như là bạn mình đã giúp mình tất cả những cái, mà vì mình không thể nào mà đến áo mình còn không mặc nổi, không mặc áo cuối cùng phải để một cái tức là áo choàng ra ngoài cho khỏi lạnh, thì đi taxi để về nhà thôi, chứ còn cũng không có mặc áo tử tế ấy. Vì đây cùng như hôm nay bạn thấy là mình phải mặc một cái áo như thế này, thì các bạn biết là rất là khó khăn trong những câu chuyện sinh hoạt hàng ngày. Thì mình có em của mình đến giúp đỡ, nhưng mà những cái lúc như này thì buổi tối hôm đấy ấy, thì cái dư âm của cái thuốc vẫn còn trong người mình, và mình không có ngủ được đến tận 3-4 giờ sáng, và mình mỏi mồm dã man vì mình cười cả buổi mà, cho nên là rất là mỏi mồm luôn. Cả cái buổi đêm hôm đấy thì mình vẫn còn đang kiểu cười hí hí, nhưng mà cứ lúc thì khóc, lúc thì cười, nói chung là cảm giác nó rất là lẫn lộn. Thì mình thấy nó là một cái câu chuyện khá là vui để chia sẻ với các bạn. Không biết nó là vui hay là buồn, nhưng mà nếu như mà một cái bạn nào mà đang có ý định sắp đi du học, hay là sắp đi một cái nơi nào xa gia đình của mình ấy, thì nếu mà xem cái clip này của mình thì cũng nên suy nghĩ một chút. Bởi vì sống một mình ở nước ngoài là một cái điều cần có sự mạnh mẽ rất là lớn. Thói quen nào các bạn cũng có thể tự tập cho mình được, nhưng mà cái thói quen mà một mình, cái thói quen cô đơn ấy là một cái thói quen mà không thể nào mà tập được. Thường là người ta sẽ bị áp đặt điều đó, chứ mình không thể tập được cái chuyện đó. Và một cái điều nữa mà mình rút ra được ngay trong sau cái câu chuyện này ấy, đó chính là cái sự yêu thương bản thân. Các bạn biết không, khi mà mình sờ đến cái tay của mình ấy, cái lúc đấy, bây giờ thì mình cảm giác mình giơ tay lên được rồi nhá, còn hôm đấy cái tay nó cứ lủng lẳng như này ghê lắm. Với mình thương tay mình lắm ấy. Các bạn có biết không, khi mà các bạn không còn cái tay phải nữa thì các bạn sẽ thấy là cái giá trị của tay phải nó nhiều như thế nào. Thường là khi các bạn mất đi một điều gì đó, các bạn mới thấy được cái giá trị của nó. Vậy nên là mình lúc này mình mới nghĩ lại tất cả những câu chuyện trước đây mình đã từng trải qua. Bởi mình các bạn biết là mình 35 tuổi rồi. Thì mình sắp xong tuổi 36 thì mình đã biết là câu chuyện các bạn đang trải ra, các bạn còn quá trẻ và các bạn đang trải qua những câu chuyện tình yêu, những câu chuyện này kia, những câu chuyện buồn vì bạn bè này kia thì mình cũng đều trải qua hết rồi. Và mình thấy rằng là bây giờ mình nghĩ lại những cái chuyện đấy, mình nghĩ là sao mình ngu thế, sao mình lại dành thời gian, dành cái sự tổn thương trái tim của mình vào những cái việc vô bổ như thế. Trong khi đó các bạn thấy không, các bạn đau tay một chút xíu, mình đau tay một chút xíu, nguyên 2 tuần khỏi làm gì luôn. Mà đây không phải 2 tuần, là 2 tuần cộng 1 năm. 1 năm vừa rồi mình rất là khổ sở vì nó, cộng với 2 tuần này nữa không được làm gì, sống trong một cái cảnh rất là vất vả luôn, luôn phải có người hỗ trợ của người khác. Đến cả cái ngày hôm nay lắp cái đèn để quay cái clip này cho các bạn cũng là phải bạn mình đến lắp cho mình, chứ mình đâu có tự làm được. Trái tim của các bạn
thì các bạn luôn luôn làm nó tổn thương. Thế mà nó vẫn hoạt động mỗi ngày vì các bạn khóc như thế, khóc nhiều, tổn thương nhiều, sưng mắt lên rồi là này cái các bạn thấy đau tim không? Các bạn chưa cảm thấy điều đấy đâu. Thế tưởng tượng đi, nếu như mà các bạn cứ vì những cái chuyện mà không đâu đấy, đau thương, tổn thương bản thân mình, để rồi mà một ngày nào đó trái tim ngừng đập thì bạn nghĩ như thế nào? Đây chỉ mới là cái tay thôi nhé các bạn nhé. Không có tay phải thì mình vẫn có tay trái, vẫn có sự giúp đỡ của người khác, nhưng không có tim thì các bạn sống kiểu gì? Vậy cho nên là mình muốn chia sẻ với các bạn, và đây là một cái lời khuyên từ tự trái tim mình dành đến tất cả những bạn mà luôn theo dõi mình, luôn yêu quý mình. Đó là hãy dành cái sự tổn thương của bản thân mình cho những cái câu chuyện xứng đáng để bị tổn thương. Đừng vì những cái chuyện nó quá tầm thường để rồi mà cứ thường xuyên hành hạ trái tim của mình. Đấy là một điều không tốt các bạn. Đây là mình chẳng may mình bị bệnh thì mình bắt buộc mình phải chịu. Nhưng còn nếu như các bạn cứ tiếp tục gây tổn thương cho trái tim của các bạn ấy, thì là do chính các bạn, chứ không phải do một cái câu chuyện nào khác. Tất nhiên mình nói là các bạn, nhưng thực ra là mình đang nói mình, bởi vì là những năm vừa qua mình đã gặp những cái sai lầm đó. Và mình hy vọng rằng là nếu như các bạn xem được cái video này, và nếu như mà các bạn đang ở trong một cái tình trạng rất là down mood, rất là buồn bã vì chuyện tình yêu, vì chuyện bạn bè, vì chuyện công việc ấy, vân vân, vì cái gì đấy, thì mình mong rằng là các bạn hãy nghĩ đến trái tim của mình, hãy yêu bản thân mình, luôn luôn hãy đặt bản thân mình lên đầu tiên. Bởi vì những lúc như thế này, ai là người bên cạnh các bạn? Tất nhiên khi có gia đình thì các bạn biết rồi đấy, nhưng mà có những người như mình, trong hoàn cảnh của mình không có gia đình ở bên cạnh thì sẽ phải làm thế nào? Vậy nên tốt nhất là hãy để bản thân mình trên hết các bạn nhé. Ok, video ngày hôm nay là một cái video mình làm mà mình không biết là mình có cho nó online hay không, nhưng mà mình cứ làm. Và nếu như mà nó online mà bạn thấy đồng cảm với những gì mà mình chia sẻ, và hoặc là thấy vui vì cái câu chuyện đi mổ của mình thời Covid, thì cũng comment phía bên dưới cho mình biết nhá. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video đến giờ phút này, và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Bisous.